Công ty cổ phần phát triển thương mại và xây dựng TAC Việt Nam hân hạnh kính chào quý khách. Ngày nay, với cuộc sống hiện đại, nhu cầu sử dụng các sản phẩm điện tử, điện lạnh ngày càng trở nên phổ biến và trở thành những sản phẩm không thể thiếu trong mỗi gia đình Việt. Ra đời với sứ mệnh mang đến cho người tiêu dùng những sản phẩm chất lượng nhất, Công ty cổ phần phát triển thương mại và xây dựng TAC Việt Nam tự hào là đơn vị uy tín chất lượng với nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực kinh doanh điện máy và xây dựng, đã tạo được niềm tin trong lòng khách hàng tại Hà Nội và các tỉnh lân cận. Hệ thống hàng hóa phong phú, đa dạng và dễ dàng chọn lựa. Chúng tôi chuyên cung cấp, lắp đặt, sửa chữa các sản phẩm điện máy, điện lạnh dân dụng phong phú, đa dạng về mẫu mã như tivi, tủ lạnh, điều hòa, máy giặt, máy nóng lạnh, quạt hơi nước, tủ đông, máy lọc nước, hệ thống loa, âm thanh, đầu máy, các hàng gia dụng như nồi cơm điện, bếp từ, bàn ủi, ấm siêu tốc, máy xay, máy ép, quạt máy của các thương hiệu nổi tiếng. Chuyên các sản phẩm nội thất như bàn ghế, bàn trang điểm, kệ, giường, tủ inox nhôm gỗ các loại. Cung cấp, thi công, tư vấn, thiết kế sơn cho công trình. Các dòng sản phẩm của chúng tôi cung cấp luôn đặt tiêu chí chất lượng lên hàng đầu. Công ty TAC cam kết mang đến cho khách hàng những sản phẩm chính hãng, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng từ nhà sản xuất hàng đầu trên thế giới. Sứ mệnh của chúng tôi là đem lại cho khách hàng những sản phẩm có độ bền cao, an toàn cho người sử dụng. Với những kiểu dáng, chất liệu, cùng chủng loại vật liệu đa dạng, TAC sẽ tạo nên những công trình không chỉ đáp ứng được những yêu cầu cao về mặt kỹ thuật mà còn mang nét trang nhã, thẩm mỹ, tạo ra không gian sang trọng, hiện đại hoàn mỹ nhất. Với đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp, sản phẩm chất lượng, công ty TAC luôn mang đến cho quý khách hàng sự phục vụ tốt nhất, đảm bảo thi công chuyên nghiệp, chính xác về kích thước, độ bền kỹ thuật, đạt yêu cầu về mặt mỹ thuật cao, tạo ra không gian sang trọng, hiện đại và tiện nghi. Đến nay, chúng tôi đã vinh dự cung cấp và lắp đặt đến hàng nghìn công trình lớn nhỏ từ nhà ở, biệt thự, chung cư, nhà xưởng và được các khách hàng, đối tác đánh giá cao về chất lượng sản phẩm và dịch vụ. Trải qua nhiều năm phát triển và trưởng thành, với phương châm hoạt động, uy tín, chất lượng, giá thành hợp lý, Công ty cổ phần phát triển thương mại và xây dựng TAC Việt Nam mong muốn là đơn vị đồng hành cùng quý khách trong hành trình hoàn thiện không gian sống hoàn hảo. Mọi chi tiết vui lòng liên hệ Công ty cổ phần phát triển thương mại và xây dựng TAC Việt Nam, địa chỉ số 4, ngõ 222, tổ 21, phố Thanh Am, phường Thượng Thanh, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Hotline 0974 845 846. TAC, chất lượng đỉnh cao, dịch vụ hoàn hảo.